Bây giờ mình sẽ quay cho anh em xem một cái loại nhớt rất là hot ở cái thời điểm hiện tại, đó là cái dòng nhớt Repsol Racing mẫu mới. Đây là cái dòng nhớt rất là hot ở cái thời điểm hiện tại nha anh em. Nó chỉ mới ra mắt cỡ được 1 tháng thôi, và bây giờ mình đã có nó trên tay. Đó, cái chủ đề chính hôm nay là mình sẽ thay nhớt cho xe mình review cái dòng nhớt mới, và mình sẽ test cái âm thanh của Bo Yoshimura cho mọi người cùng xem nha. Bây giờ để coi cái dòng nhớt này nó có gì đặc biệt không. Repsol Racing mẫu mới. Cái dòng nhớt này thì mình về được khoảng 1 tuần rồi anh em, và mình thay cho rất là nhiều anh em rồi. Xe mình thì mình chưa có đi. Ngay bây giờ mình sẽ đổ cái dòng nhớt này vô xe mình để mà đi thử. Hồi trước thì mình có đi cái dòng nhớt Repsol Racing. Đây là cái chai nhớt Repsol Racing mẫu cũ nha anh em. Đó, thì hồi trước giờ mình cũng đã sử dụng cái dòng nhớt này rất là nhiều rồi, và đã quá quen thuộc với dòng nhớt Repsol Racing rồi. Thì đặc trưng của cái nhớt này khi mà mình đổ vô xe của mình đó là cái xe mình nó bốc, rất là nhẹ cái xe. Chỉ có điều cái nhớt này nè, nó hơi nóng. Cái chuyện mà xe nóng máy thì nó cũng tùy thuộc vào nhiều thứ lắm, chứ không phải là do nhớt nha anh em. Có khi cái xe anh em mới mua chưa hết rô đai, hoặc là cái xe anh em mới chỉ đi được có mấy ngàn cây thôi, thì lúc đó cái cục máy của anh em nó sẽ rất là nóng. Nhưng khi chiếc xe mà anh em đã rô đai đầy đủ và anh em đi lâu rồi á, thì cái cục máy anh em nó rất là nguội, nó không có nóng đâu. Như xe mình bây giờ mình đổ Repsol vô mình chạy thì mình cũng không thấy nó nóng. Mình thấy rất là nhiều anh em ưa chuộng cái dòng nhớt này. Mình cũng đã kinh doanh nó tới nay là được khoảng 3 năm. Đó, khoảng 3 năm rồi. Và hiện tại mình vẫn còn kinh doanh cái dòng nhớt này. Nhưng bây giờ cái mẫu này đã bỏ rồi anh em. Đây là cái chai mới ha. Thì trước khi đổ cái chai này vô xe của mình á, mình sẽ quay cho anh em xem tổng quan bên ngoài chai nhớt nó như thế nào ha. Thì cái miếng nhãn của nó là màu xanh nha anh em, màu xanh và màu xám kết hợp màu trắng, nhìn rất là nhẹ nhàng luôn. Ở đây là có một cái logo của Repsol, ở đây có một cái chữ là nhớt xe máy nè ha, dịch ra tiếng Việt là nhớt xe máy. Racing có nghĩa là đua xe, Repsol Racing. Thì ngay chỗ này nó có một cái logo Repsol Honda Team. Thì cái nhớt này là người ta sẽ kết hợp với đội đua để mà cho ra mắt, cho nên là ở trên đây là có một cái logo của Repsol Honda Team. Theo mình thấy thì cái bao bì của cái chai nhớt này nó hiện đại hơn, nó đẹp hơn, cái chai nhớt nó gọn gàng hơn. Ở đây là cái mức 4T 10W40. Đó, đây là cái dòng Racing 10W40 mà anh em mình thường hay sử dụng nhất. Anh em nào mà đi mấy cái dòng xe số là rất là thường sử dụng cái dòng nhớt có cái thông số là 10W40. Đó là đạt chuẩn luôn á. Rồi, ở dưới này là full tổng hợp mát luôn, có nghĩa là nhớt full tổng hợp toàn phần luôn, không có pha gì hết. Ở đây là 1 lít, cái chai này là 1 lít nha anh em. Đó, chai 1 lít. Thì so sánh giữa cái chai nhớt cũ và cái chai nhớt mới thì anh em có thể thấy là cái chai nhớt mới của mình nó sẽ gọn hơn. Cái chai nhớt cũ thì nhìn nó hơi mập, còn cái chai nhớt mới là nhìn nó gọn hơn. Đặc trưng của dòng Repsol Racing từ xưa tới giờ á, thì anh em hay nói là nó nóng nhưng mà nó bốc, đúng không? Còn bây giờ nhiều anh em thay vào nói với mình là cái dòng nhớt này nó đỡ nóng và nó rất là ổn định. Nó ổn định hơn cái bản trước kia rất là nhiều. Có nghĩa là họ đã cải thiện lại một số công nghệ ở trong này mình chưa có biết được. Đó, thì mình sẽ để những cái thông tin chi tiết của dòng nhớt này, thông số đồ này kia ha, ở dưới phần mô tả để cho anh em dễ hình dung và tham khảo trước khi mà mình quay qua mình sử dụng cái dòng nhớt Repsol Racing, nếu mà anh em nào mới đi lần đầu. Rồi bây giờ bản thân mình sẽ đổ cái chai nhớt này vào xe của mình. Đó, mình đi thử rồi clip kế mình sẽ cho anh em ý kiến về cái chai nhớt này. Thì cuối tuần này là mình sẽ có một cái tour miền Tây, thì lúc đó mình sẽ chạy bằng cái dòng nhớt này, sẵn mình test trên đường luôn. Mình test từ đây xuống dưới và từ dưới đi về xem nó như nào. Thì lúc đó mình sẽ cho anh em ý kiến, góp ý cho anh em ở trong cái clip kế ha. Còn bây giờ mình sẽ đổ chai nhớt này vào xe của mình chạy. Phải nói là cái bô này nó bự nhưng mà nó rất là nhẹ anh em, nó nhẹ hiệu à, rất là nhẹ luôn, cầm rất là nhẹ luôn nè. Rồi mình cầm nè, đó, rất là nhẹ. Bây giờ mình gắn vô. Đó. Cái
cái cổ này nó không đúng anh em, cho nên là khi mình bỏ nó vô nó hơi lỏng ra, nó không có bóp. Nếu mà đúng cái cổ của nó thì nó sẽ bóp khít luôn, còn cái cổ này là cái cổ của mình gắn cái cổ của mình gắn cái lon thử thôi, cho nên là nó sẽ không được bóp như là anh em gắn cái cổ của nó luôn, nhưng mà nó vẫn chắc nha. Khi mà gắn vô xong thì nó vẫn chắc, vẫn test được, có điều nó hơi không được chắc chắn thôi, còn âm thanh thì vẫn nghe được bình thường. Ok, bây giờ mình sẽ ship ốc lại. Thì Repsol hồi xưa giờ họ thiết kế á, là nó sẽ có cái ống cho mình. Thì cái này nó rất là tiện luôn. Anh em nào mà ở nhà không có cái quặng để mà chiết nhớt á, thì mình sẽ có một cái ống. Mình nghe nói là cái sản phẩm mới của Repsol á, thì cái ống nó sẽ dài hơn. Hồi trước cái ống tới đây à, còn bây giờ cái ống dài tới đây, thấy không? Cái ống nó dài hơn. Thì mình có thể dùng trực tiếp cái ống này, mình đổ vô luôn và mình châm nhớt, nó rất là tiện lợi. Còn mấy dòng nhớt khác thì ít có dòng nhớt nào có ha. Theo mình thấy là chỉ có Repsol là có cái ống thôi. Rồi thì bây giờ mình sẽ đổ vô nè, dùng cái ống đổ vô nè. Ok, mình đã đổ 1,4 lít vô xe. Bây giờ mình sẽ nổ máy cho anh em nghe tiếng bô Yoshimura. Thì cái bô này hôm bữa mình đi tham gia cái sự kiện tại hội Suzuki mình được tặng nha anh em. Bô này mình được tặng nha. Ok, bây giờ mình sẽ nổ máy lên, mình cho anh em nghe thử cái âm thanh Yoshimura và cho xe nó bơm nhớt lên đầy đủ. Bắt đầu mình đem xe ra đường mình test thử, mình test ride vòng vòng cho anh em xem. Ok. Không biết là cái âm thanh nó nổ như thế nào. Wow. Wow, wow. Rất là hay anh em ơi. Nổ hơi bị hay luôn. Không có tiêu nha, nhưng mà nghe rất là ấm. Hơi bị hay luôn. Má ơi nó phê kìa. Trời đất ơi nó phê kìa. Ok, bây giờ anh em mình ra đường thôi. Tại vì ở đây á là xóm trọ, mình nẹt bô thì mình sợ hàng xóm người ta nói ha. Bây giờ mình dắt xe ra đường đi, mình chơi. Ok, âm thanh rất là phê anh em. Cái bô này giá mới hiện tại á, nếu mà anh em đi mua thì nó khoảng 11 triệu. Còn bán cũ thì không biết là bao nhiêu ha. Mình gắn lên mình test thử nè. Rồi. Có điều cái cổ mình gắn vô nó hơi lỏng anh em. Nếu mà nó khít nó nghe hay hơn nữa. Đường ướt quá, trời mới mưa xong luôn. Bây giờ chạy xong về là mình phải vệ sinh cái bô lại nữa, dơ quá. Gặp cái xe này chạy trời mưa khó chịu lắm, cát đất nước nó văng lên chân. Nghe hay thật sự luôn á. Hay quá. Để kiểm tra lại coi bát bọng độ có lỏng không. Chạy chút rớt cái bô luôn chết á. Tiền không á anh em. Ôi cái xe mình hôm nay sao nó lùn dữ vậy ta. Chắc do cái phuộc sau. Ok. Đây. Ôi bốc khói luôn rồi. Phá zin em nó rồi. Thấy không? Đã không? Trời đất ơi nó sướng gì đâu á. Nhìn đẹp ha.
nhìn cũng ok chứ bộ. Cái form cổ này cũng đẹp á. Cái cổ này của mình là cổ bên Trọng Tính bán anh em. Giá của nó tầm khoảng 700 cây. Đù, chạy chút xíu nó bốc khói lên nè. Đó, có nóng không? Quá đã luôn. Có điều trời chuyển mưa không dám chạy nhanh. Rồi, giờ nổ máy lên cho anh em nghe Ganti ở đây thử ha. Ở đây không có ai nè. Ganti im ru luôn. Đó, Ganti nổ im ru luôn. Phê thật sự. Ok, bây giờ mình test ride dài đường ha. Nói chung là bây giờ mình chạy vòng vòng mình test ride cái nhớt. Xem cái nhớt này như thế nào, cảm nhận thử. Rồi, ok, bây giờ đi test nhớt nè. Test xương xương cho anh em cái cảm nhận bây giờ luôn. Ô là ok, âm thanh quá hay luôn. Đó. Hay cực kỳ luôn, khỏi cần đi tiêu anh em. Khỏi đi tiêu luôn. Mấy cái bô này á, theo mình á là anh em nên đi canh sao đi nguyên cây luôn, khỏi đi tiêu thì nó sẽ hay hơn. Còn mình mà đi tiêu á thì nó sẽ bị ém, nó mất cái chất của bô. Quá đã luôn. Cái cảm giác mà khi cái xe mình đổ Repsol Racing vô á, mình biết liền anh em. Nó nhẹ lắm, thật sự luôn. Repsol Racing khá là nhẹ luôn. Thì nãy giờ mình chạy cũng vòng vòng mình chạy cũng nhiều lắm á. Mình chạy thử cái nhớt á. Thì máy thì nói chung là nóng, ấm. Tại vì chạy tour toàn là tour red line không à. Rồi, còn đây là cây bô ha. Thì anh em nãy giờ cũng nghe ha, nổ rất là hay ha. Đó. Thì sắp tới cuối tuần này mình đi cái tour xuyên miền Tây thì mình sẽ cho anh em mấy cảm nhận về cái nhớt Repsol Racing bản mới. Rồi, video mình tới đây cũng rất là dài. Cảm ơn anh em đã dành thời gian xem video này của mình ha. Nhớ subscribe, like và share nếu thấy hay. Và đừng quên bấm cái chuông để khi mình có những video mới thì anh em có thể nhìn thấy được. Bây giờ thì bye bye anh em, xin chào và hẹn gặp lại.